Bạn đã bao giờ, sau một ngày dài mệt mỏi, lấy một hộp thức ăn thừa từ tủ lạnh, cho vào lò vi sóng và nghĩ rằng mình đang có một lựa chọn nhanh chóng và lành mạnh chưa? Đó là một thói quen thuộc trong hàng triệu căn bếp trên toàn thế giới, một biểu tượng của sự tiện lợi trong cuộc sống hiện đại. Nhưng sẽ ra sao nếu tôi nói với bạn rằng hành động có vẻ vô hại đó, tùy thuộc vào loại thực phẩm, có thể đang âm thầm biến bữa ăn của bạn thành một mối đe dọa cho sức khỏe? Rằng một số loại thực phẩm chúng ta yêu thích khi được hâm nóng lại có thể giải phóng các hợp chất độc hại, làm tăng nguy cơ mắc các bệnh mãn tính, các vấn đề tiêu hóa và thậm chí là ung thư, tổn thương não bộ theo thời gian. Đây không phải là lời cảnh báo suông hay những tin đồn thất thiệt. Đây là sự thật được củng cố bởi các nghiên cứu khoa học từ những tổ chức y tế uy tín nhất thế giới như WHO, FDA và các công trình được công bố trên những tạp chí y khoa hàng đầu. Trong bài viết này, chúng ta sẽ cùng nhau phân tích một cách cặn kẽ, không chỉ để khám phá những thực phẩm nào cần tuyệt đối cẩn trọng khi hâm nóng, mà còn để hiểu rõ những lý do khoa học đáng ngạc nhiên đằng sau. Kiến thức chính là sức mạnh. Hiểu được những gì đang thực sự xảy ra ở cấp độ phân tử trong thức ăn của mình sẽ giúp bạn đưa ra những lựa chọn thông minh hơn, bảo vệ sức khỏe quý giá của bản thân và gia đình mỗi ngày. Tôi là Dr. Minions, thạc sĩ bác sĩ chuyên ngành hồi sức cấp cứu. Bạn đã sẵn sàng để khám phá bí mật này chưa? Nếu bạn đang bận, hãy lưu video lại để xem sao nhé. 1. Rau bina, từ siêu thực phẩm đến nguy cơ ngầm. Rau bina hay còn gọi là rau chân vịt là một nhà máy dinh dưỡng thực thụ. Chúng ta yêu thích nó vì tính linh hoạt và những lợi ích sức khỏe không thể bàn cãi. Dù được xay trong sinh tố, xào với tỏi, xếp lớp trong món lasagna hay trộn salad, loại rau lá xanh này là một nguyên liệu chủ yếu chứa đầy vitamin A, C, K, sắt và các chất chống oxy hóa. Tuy nhiên, chính thói quen hâm nóng lại rau bina đã nấu chín có thể biến siêu thực phẩm này thành một nguy cơ sức khỏe tiềm tàng. Vấn đề cốt lõi nằm ở hàm lượng nitrat tự nhiên rất cao của nó. Ở dạng tự nhiên, nitrat hoàn toàn vô hại, thậm chí còn có lợi. Nhưng khi rau bina được nấu chín, lưu trữ, đặc biệt là ở nhiệt độ phòng hoặc trong tủ lạnh quá lâu và sau đó được hâm nóng lại, một sự biến đổi hóa học nguy hiểm sẽ xảy ra. Theo các nghiên cứu được xác nhận bởi Cơ quan Y tế Wisconsin và Dịch vụ Thực phẩm Hồng Kông, nhiệt độ cao trong quá trình hâm nóng khiến nitrat phân hủy thành nitrit. Đáng lo ngại hơn, những nitrit này có thể tiếp tục chuyển đổi thành nitrosamin, một nhóm hợp chất đã được Tổ chức Y tế Thế giới và Viện Ung thư Quốc gia xác định là có khả năng gây ung thư. Nguy cơ này đặc biệt liên quan đến các bệnh ung thư đường tiêu hóa như ung thư dạ dày và đại trực tràng. Đối với trẻ sơ sinh dưới 6 tháng tuổi, nguy cơ còn cấp tính hơn, có thể gây ra hội chứng em bé xanh methylhemoglobinemia, một tình trạng nguy hiểm do nitrit cản trở khả năng vận chuyển oxy của máu. Đối với người lớn tuổi, những người có cơ thể vốn đã nhạy cảm hơn, nguy cơ này mang một sắc thái khác. Cơ chế sửa chữa tế bào của chúng ta chậm lại theo tuổi tác và hệ thống giải độc trở nên kém hiệu quả hơn. Các nghiên cứu mới nổi cho thấy, việc tiếp xúc lâu dài với nitrosamin ở mức độ thấp có thể góp phần gây tổn thương thần kinh và tình trạng viêm mãn tính, một yếu tố liên quan đến suy giảm nhận thức và các bệnh thoái hóa thần kinh như Alzheimer. Hãy tưởng tượng một kịch bản rất đổi quen thuộc. Bạn nấu một nồi súp rau củ lớn có rau bina vào cuối tuần. Đến giữa tuần, bạn hâm nóng một phần trong lò vi sóng. Mặc dù tiện lợi, nhưng quá trình lưu trữ và hâm nóng lại có thể đã tạo ra nitrosamin. Việc lặp đi lặp lại thói quen này qua nhiều tháng, nhiều năm có thể khiến các hợp chất này tích tụ âm thầm, góp phần vào các nguy cơ sức khỏe lâu dài. Giải pháp an toàn: thay vì tránh hoàn toàn rau bina, hãy thay đổi cách chúng ta xử lý nó. Tốt nhất là tiêu thụ rau bina tươi hoặc chỉ nấu sơ. Nếu có thức ăn thừa, hãy thử ăn lạnh trong các món salad hoặc súp paspato. Nếu bắt buộc phải hâm nóng, hãy dùng nhiệt độ thấp trên bếp thay vì lò vi sóng, có thể tạo ra các điểm nóng không đều. Và đặc biệt, không hâm nóng nhiều lần. 2. Khoai tây và nguy cơ ngộ độc botulism. Khoai tây nướng bọc giấy bạc là một món ăn phụ được yêu thích, nhưng chính lớp giấy bạc đó lại có thể tạo ra một môi trường chết người. Nguy cơ ở đây là Clostridium botulinum, vi khuẩn gây bệnh ngộ độc thịt botulism, một trong những loại ngộ độc thực phẩm nguy hiểm nhất. C. Botulinum phát triển mạnh trong môi trường thiếu oxy. Khi bạn nướng một củ khoai tây còn nguyên vỏ và bọc kín trong giấy bạc, bạn đã vô tình tạo ra một buồng ủ thiếu oxy hoàn hảo. Bào tử của vi khuẩn này có thể sống sót qua nhiệt độ nướng. Nếu củ khoai tây sau đó được để nguội từ từ ở nhiệt độ phòng, trong khi vẫn còn bọc giấy bạc, các bào tử này sẽ có cơ hội nảy mầm và sản sinh ra độc tố thần kinh cực mạnh. Một vụ dịch ngộ độc botulism nổi tiếng năm 1994 ở Texas đã khiến 30 người mắc bệnh chỉ vì ăn món salad khoai tây làm từ khoai tây nướng bọc giấy bạc để ở nhiệt độ phòng. Độc tố botulinum không màu, không mùi, không vị, nhưng nó có thể gây liệt mơ, khó thở và thậm chí là tử vong. Người lớn tuổi với hệ thần kinh và hệ miễn dịch có thể đã suy giảm là đối tượng đặc biệt dễ bị vướng thương trước những tác động tàn phá của nó. Giải pháp an toàn: nếu bạn nướng khoai tây bọc giấy bạc, hãy ăn ngay khi còn nóng.
Nếu có thức ăn thừa, hãy gỡ bỏ lớp giấy bạc ngay lập tức, làm nguội nhanh và bảo quản trong tủ lạnh. Tuyệt đối không để khoai tây đã nướng và còn bọc giấy bạc ở nhiệt độ phòng. 3. Thịt gà và quá trình oxy hóa âm thầm. Thịt gà được xem là một loại protein nạc lành mạnh, nhưng khi được hâm nóng lại, đặc biệt là ở nhiệt độ cao, cấu trúc protein và chất béo của nó sẽ thay đổi theo những cách có hại. Nghiên cứu từ PMC 2020 cho thấy, hâm nóng ở nhiệt độ 70 độ C trở lên làm tăng đáng kể quá trình oxy hóa lipid, tạo ra TBARS, thiobarbituric acid reactive substances, chỉ số của quá trình oxy hóa có hại, giảm hoạt động của các enzyme chống oxy hóa như catalase, superoxide dismutase, tăng sắc không hem và gốc hydroxin, thúc đẩy viêm. Các nghiên cứu khoa học ở trên đã chỉ ra rằng, việc hâm nóng lại thịt gà ở nhiệt độ từ 70 độ C trở lên làm tăng đáng kể quá trình oxy hóa lipid. Quá trình này tạo ra các hợp chất có hại như TBARS và sản phẩm gly cát hóa bền vững AGEs. Các hợp chất này không chỉ làm thịt gà trở nên dai hơn và khó tiêu hóa hơn, mà chúng còn là tác nhân chính gây ra tình trạng viêm hệ thống cấp thấp trong cơ thể. Viêm mãn tính được công nhận là nguyên nhân gốc rễ của nhiều bệnh thời đại, từ bệnh tim, kháng insulin đến các rối loạn thoái hóa thần kinh như Alzheimer. Đối với một cơ thể đang lão hóa, việc liên tục nạp vào các hợp chất gây viêm giống như đổ thêm dầu vào ngọn lửa âm ỉ, làm cạn kiệt năng lượng, suy giảm sự minh mẫn và đẩy nhanh quá trình lão hóa. Giải pháp an toàn. Tốt hơn hết, nếu cần hâm nóng, hãy chọn phương pháp nhẹ nhàng như dùng lò nướng ở nhiệt độ thấp hoặc áp chảo trên bếp thay vì dùng lò vi sóng có thể tạo ra các điểm nóng không đều. Và đặc biệt, đừng hâm nóng nhiều lần. 4. Trứng và cholesterol bị oxy hóa. Trứng là một siêu sao dinh dưỡng, nhưng việc hâm nóng lại có thể làm mờ đi những lợi ích của nó. Mối quan tâm chính ở đây là sự oxy hóa cholesterol trong lòng đỏ trứng. Khi tiếp xúc với nhiệt độ cao nhiều lần, cholesterol có thể biến đổi thành các hợp chất gọi là oxysterol. Các nghiên cứu được công bố trên các tạp chí uy tín như Nature đã xác nhận rằng oxysterol có tính chất gây tích tế bào và có khả năng gây ung thư. Chúng cũng góp phần gây viêm và làm tăng nguy cơ mắc các bệnh tim mạch. Giống như với thịt gà, việc tiêu thụ các hợp chất gây viêm này có thể tạo ra một gánh nặng không cần thiết lên cơ thể người lớn tuổi, ảnh hưởng đến sức khỏe tim mạch và chức năng nhận thức. Giải pháp an toàn. Hãy ưu tiên ăn trứng tươi ngay sau khi nấu. Nếu bạn luộc trứng để ăn dần, hãy thưởng thức chúng ở dạng lạnh như một món ăn nhẹ hoặc trong salad thay vì hâm nóng lại. Hiểu rõ nguy cơ từ từng loại thực phẩm là rất quan trọng, nhưng việc áp dụng các nguyên tắc an toàn thực phẩm chung còn quan trọng hơn. Dựa trên khuyến nghị của FDA và các cơ quan y tế quốc tế, hãy ghi nhớ những quy tắc sau. Quy tắc 2 giờ, 2 ngày. Đưa thức ăn vào tủ lạnh trong vòng 2 giờ sau khi nấu. Tiêu thụ thức ăn thừa trong vòng 2 ngày. Vùng nhiệt độ nguy hiểm. Vi khuẩn phát triển mạnh nhất trong khoảng từ 4 độ C đến 60 độ C. Hãy hạn chế tối đa thời gian thức ăn nằm trong vùng này. Nhiệt độ hâm nóng an toàn. Luôn hâm nóng thức ăn đến nhiệt độ bên trong tối thiểu là 74 đến 75 độ C để diệt mốt các vi khuẩn có hại. Hạn chế số lần hâm nóng. Mặc dù không có quy định rắn giá, nhưng mỗi lần hâm nóng đều làm tăng nguy cơ phân hủy dinh dưỡng và hình thành các chất hóa học có hại. Và nếu bạn chưa biết cách giảm mỡ máu hiệu quả nhất không cần uống thuốc, click vào video này, link có cả ở dưới bình luận.